Đêm tĩnh, trăng nghiêng rọi xuống lều tranh. Bản đồ Tam Quốc trải kín bàn gỗ, sông núi như còn thở trong sương đêm. Một bóng người áo vải ngồi ngay ngắn, quạt lông khẽ phe phẩy. Ngón tay ông dừng lại nơi Kinh Châu, yết hầu của thiên hạ, như điểm nét cuối cùng vào bức tranh định mệnh. Ông không cầm binh quyền, không có kho vàng, chỉ có trí và một cây quạt lông. Nhưng chính cây quạt ấy xoay vần cả thiên hạ, giúp Lưu Bị từ hai bàn tay trắng dựng nên cơ nghiệp, chia lại cục diện 3 phần thiên hạ. Và để làm được điều đó, ông để lại 8 mưu lược kinh điển, 8 bước xoay chuyển càn khôn, khiến kẻ trí trong thiên hạ nghìn năm sau vẫn cúi đầu nể phục. Tên ông Gia Cát Lượng, Khổng Minh. Giờ hãy cùng ngẫm đến cùng, bước vào từng mưu lược kinh điển của Khổng Minh, Gia Cát Lượng. Mưu lược thứ nhất: Long Trung đối, kiến cục trước khi khởi binh. Khi Lưu Bị còn là kẻ thất thế, lang bạt khắp châu quận, chí lớn chưa thành, Khổng Minh tiếp Lưu Bị tại Long Trung, trình bày một kế sách 30 năm để định thiên hạ. Ông không đợi có quân, có lương mới lập kế, mà dùng trí để định hướng trước cả khi cơ nghiệp chưa hình. Đó chính là Long Trung đối, bản đại đồ án phân thiên hạ thành 3 phần, cắm rễ tương lai cho nhà Thục. Theo sử sách, Khổng Minh chỉ ra Tào Tháo chiếm được Thiên Tử, nắm phương Bắc, thế như núi đổ bóng. Đông Ngô có sông Trường Giang làm lá chắn, khí lực mạnh nhưng còn lo sợ Bắc phương. Kinh Châu là yết hầu Nam, Bắc, giữ được thì mạch sống thông, mất thì cục diện nghẹt. Vì thế, bước đầu phải giữ Kinh Châu làm gốc, tiến vào Ích Châu để có đất nuôi binh, rồi liên minh với Đông Ngô tạo thế kiềng 3 chân, chờ thời cơ Bắc phạt, dần lấy lại Trung Nguyên. Điều vĩ đại của mưu lược này không chỉ ở tầm nhìn chiến lược, mà ở chỗ Khổng Minh kiến cục trước khi có lực. Ông dám đề ra cục diện 3 phần thiên hạ khi trong tay Lưu Bị chỉ có vài nghìn quân, vài huyện nhỏ. Cái nhìn ấy vượt khỏi hiện tại, đặt một đường dài nhiều thập kỷ. Long Trung đối là minh chứng rằng kế sách lớn bắt đầu bằng tầm nhìn, không phải bằng vũ lực. Người chưa thấy cục diện đã vội động binh thì chỉ như đánh trong đêm tối. Người thấy trước cả khi chưa cầm quân mới có thể từng bước xoay thế, biến yếu thành mạnh. Bài học hôm nay: trước khi hành động, hãy dựng một bản đồ trong đầu, biết mình cần giữ đâu, tiến đâu, liên minh với ai. Khi gốc đã vững, mỗi bước đi đều không hoảng loạn. Và chỉ một cái quạt nhẹ cũng đủ đổi hướng cả cơn gió vận mệnh. Mưu lược thứ hai: Tam Cố Thảo Lư, chọn chủ hợp đạo. Theo sử sách, Lưu Bị nhiều lần đến tận lều tranh ở Long Trung để thỉnh mời Khổng Minh xuất sơn. Sử liệu ghi 3 lần đến, quãng đường xa không quản, chỉ để gặp một người áo vải đang ẩn mình nơi núi. Khổng Minh 2 lần từ chối, không phải vì cao ngạo, mà vì còn xét lòng người đến cửa. Chỉ khi thấy kẻ đến lần thứ 3, chí hướng chân thành, mắt sáng vì đại nghiệp, ông mới chịu ra. Tam Cố Thảo Lư không chỉ là câu chuyện 3 lần đến mời đơn thuần, mà là một phép thử trí và tâm. Kẻ cầm quân phải thật sự có chí lớn và lòng nhân, trí giả mới dốc hết mưu lược giúp. Khổng Minh hiểu rằng chọn sai người để trao kế là hại thiên hạ, nên ông chỉ ra khi thấy chí hướng Lưu Bị hợp đạo, lòng thành đã đủ. Cái hay của mưu lược này là thành công của một trí giả không nằm ở chỗ xuất hiện sớm, mà ở chỗ xuất hiện đúng người, đúng thời. Khổng Minh chọn chủ trước khi chọn chiến lược, bởi kế sách hay đến đâu cũng chỉ là tro tàn nếu kẻ thực thi không giữ được đại nghĩa. Chính vì chọn đúng người cầm cờ, ông mới dám đặt hết tâm huyết dệt cục diện 3 phần thiên hạ, lấy đại nghĩa làm gốc, lấy nhân tâm làm dây nối các mưu lược tiếp theo. Mưu lược thứ 3: Liên Ngô kháng Tào, dùng lực địch, xoay thế cục. Khi Tào Tháo tuyên bố dẫn đại quân Nam Chinh, thiên hạ tưởng rằng thế đã định. Sử sách ghi Tào tự xưng có 800.000 quân, nhưng ước tính thực tế khoảng hơn 20 vạn, vẫn là lực lượng áp đảo. Giang Đông chấn động, lòng người nghiêng ngả. Trong cảnh tưởng như tuyệt vọng ấy, Khổng Minh được Lưu Bị cử đi sứ sang Giang Đông. Không hề mang uy thế binh lực, chỉ mang lý lẽ và tầm nhìn. Ông phân tích cho Tôn Quyền, nếu Đông Ngô không kháng Tào, ngày mai sẽ bị thôn tính. Nếu liên minh với Thục, sẽ cân bằng được thế cục. Sử ghi rằng chính Lỗ Túc, Chu Du sau khi nghe phân tích mới quyết định thuyết phục Tôn Quyền dốc toàn lực hợp tác. Liên Ngô không chỉ là một liên minh quân sự,
mà là một nước cờ chiến lược. Khổng Minh mượn thế công của Tào để buộc Đông Ngô lựa chọn đứng cùng mình. Đây là nghệ thuật mượn sức đối phương để xoay thế cục, biến Đông Ngô thành lá chắn tự nhiên trước quân Tào, giúp Lưu Bị thoát hiểm và có cơ hội dựng nghiệp. Chiến thắng Xích Bích sau đó, công chủ yếu thuộc Chu Du, Hoàng Cái của Đông Ngô. Nhưng mưu liên minh của Khổng Minh chính là chìa khóa mở ra cục diện tam phân thiên hạ. Bài học sâu xa, khi thế yếu, đừng cố chống lại tất cả. Hãy tìm điểm giao của lợi ích, biến người đứng giữa thành đồng minh. Đó là cách nhân lên sức mạnh mà không hao tổn gân cốt. Nghệ thuật của người biết nhìn toàn cục, chứ không chỉ nhìn một trận. Mưu lược thứ tư, mượn gió đông thuận thiên nhi hẳn. Trận Xích Bích là thời khắc quyết định. Quân Tào tự xưng 800.000, ước thực tế khoảng hơn 20 vạn. Thuyền chiến xích liền nhau như bức tường sắt chắn ngang Trường Giang. Chu Du và các tướng Đông Ngô định dùng hỏa công, nhưng lửa chỉ bén khi gió thuận. Gió bấy giờ thổi bắc, hỏa kế chưa thể thi hành. Theo sử sách, Khổng Minh thông thạo thiên văn, đoán định rằng gió sẽ đổi hướng trong thời gian ngắn. Ông khuyên hãy kiên nhẫn chờ thiên thời để một đòn hỏa công phát huy toàn lực. Không có ghi chép chính sử về việc gọi gió hay dùng phép thần thông, đó là chi tiết được thêm thắt trong Tam Quốc diễn nghĩa. Điều quan trọng không nằm ở phép màu, mà ở sự kiên nhẫn đợi đúng thời khắc. Nếu gió chưa đổi mà đã châm lửa, toàn quân sẽ tự rơi vào chỗ chết. Đây là minh triết, thuận thiên nhi hành. Người trí không cưỡng thời, mà hành động khi trời, đất, người cùng hòa hợp. Chiến thắng Xích Bích vì thế không chỉ nhờ hỏa công, mà nhờ sự phối hợp giữa thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Khổng Minh luận thiên thời, Chu Du bày trận, Hoàng Cái thi hành hỏa kế, tướng sĩ tận lực. Cả ba yếu tố hợp lại biến một trận tưởng tuyệt vọng thành bước ngoặt định hình Tam Quốc. Bài học hôm nay, có những việc không phải làm nhiều mới thành, mà là chờ cho đủ điều kiện rồi ra tay một lần dứt khoát. Khi thời điểm đã đến, chỉ một tia lửa cũng đủ làm bùng cháy cả cục diện. Đây là mưu lược của bậc trí giả. Hành động ít nhất để tạo ra kết quả lớn nhất. Mưu lược thứ 5, hỏa thiêu liên hoàn thuyền, biến nhược thành cường. Sau khi đã có gió thuận cho hỏa công, trận Xích Bích do Đông Ngô chỉ huy cần một cách để ngọn lửa lan khắp doanh thuyền địch. Tào Tháo vì sợ thủy quân say sóng nên cho xích liền các chiến thuyền để ổn định. Thế trận tưởng như vững như tường sắt, nhưng chính dây xích ấy trở thành tự huyệt. Hỏa công đáng sợ vì tính lan truyền. Một thuyền cháy có thể bỏ, nhưng chuỗi thuyền nối nhau thì lửa bén là cả hạm đội thành biển lửa. Theo sử sách, Chu Du quyết dùng hỏa công. Hoàng Cái dâng khổ nhục kế giả hàng, đóng hỏa thuyền nạp dầu, lưu hoàng nhựa, áp sát rồi phóng hỏa. Gió thuận nổi lên, lửa chạy dọc theo dây xích. Quân Tào rối loạn, thuyền cháy cầu gãy, vỡ trận mà rút chảy. Điểm cần minh định cho đúng sự. Đây không phải là Khổng Minh, Chu Du, Hoàng Cái cùng bày chung một kế. Công trận hỏa công thuộc Đông Ngô, Chu Du chủ mưu, Hoàng Cái thi hành. Khổng Minh giữ vai trò mưu sĩ liên minh và luận thiên thời, không trực tiếp chỉ huy hỏa kế. Cũng cần phân biệt, thuyền cỏ mượn tên là điển tích khác, không phải hỏa thuyền giả hàng trong trận này. Mưu lược này không chỉ là một trận hỏa công, mà là nghệ thuật biến sức mạnh của đối thủ thành đòn chí mạng cho chính họ. Tào Tháo muốn vững bằng xích thuyền, nhưng chính vững ấy hóa thành bẫy lửa. Đây là trí tuệ nhìn thấy mặt trái của cục diện, nơi địch tưởng an toàn lại thường là chỗ yếu nhất. Bài học sâu xa, khi đối diện khó khăn, đừng chỉ thấy mình yếu mà quên rằng trong sức mạnh của đối thủ luôn ẩn một hạt yếu điểm. Nhìn kỹ vào ràng buộc họ không thể tháo, ta sẽ thấy điểm bẩy để xoay cục. Đó là cách lấy nhược thắng cường, không đối đầu trực diện, mà dẫn sức mạnh đối phương quay ngược vào họ. Mưu lược thứ 6, thất tinh đăng, trường kỳ, không bỏ trí. Khi thế cục dần định, Khổng Minh vẫn không ngủ yên trên chiến thắng. Ông biết rằng giữ được cục diện mới chỉ là khởi đầu. Muốn khôi phục Hán Thất, phải có đường dài hàng chục năm. Thất tinh đăng là điển tích đời sau, không thấy trong Sang Ngosi. Truyền rằng ở Ngũ Trượng Nguyên, Khổng Minh bày 7 ngọn đăng để cầu nối dài chính sinh mệnh của mình, hầu hoàn tất đại nghiệp.
Dù chuyện thất tinh đăng mang màu sắc truyền thuyết, điều cốt lõi là tinh thần trường kỳ của Khổng Minh. Ông tính từng bước, dẫu thất bại cũng không lui. Về mốc thời gian, Lưu Bị chiếm Ích Châu năm 214, sau đó Kinh Châu mất vào tay Đông Ngô năm 219 và Quan Vũ tử trận. Trước biến cố ấy, Khổng Minh tái chỉnh chiến lược, lo nội trị Thục Hán, phục hồi liên minh với Đông Ngô sau khi Lưu Bị bại ở Di Lăng năm 222 và mất năm 223. Rồi chinh Nam năm 225 để ổn định hậu phương trước khi Bắc phạt nhiều đợt 227 đến 234. Đến cuối đời, ông vẫn ở Ngũ Trượng Nguyên điều binh, bệnh nặng mà không bỏ chí. Vì thế, thất tinh đăng được dùng như một biểu tượng, dẫu biết sức người có hạn, vẫn tận cùng nhân lực để hợp thiên mệnh. Mưu lược không chỉ nằm ở sách lược nhất thời, mà còn ở chí khí không rời mục tiêu, dù con đường dài và nhiều trở ngại. Bài học hôm nay, đại nghiệp là đường dài. Không có kế hoạch nào chỉ một lần là thành. Cần sức bền và khả năng tái chỉnh chiến lược sau mỗi biến cố. Chính ý chí không đổi mới biến những thất bại tạm thời thành bậc thang đi tới thành tựu. Mưu lược thứ 7, không thành kế, lấy vô vi thắng hữu vi. Theo giai thoại đời sau, phổ biến trong Tam Quốc diễn nghĩa, không thấy xác nhận trong chính truyện Sangwasi. Trong một lần Bắc phạt, Khổng Minh ở Tây Thành với binh lực rất ít. Tư Mã Ý nghe tin, dẫn đại quân ồ ạt áp sát, quyết bắt sống Khổng Minh để dứt hiểm họa về sau. Thế cục ngàn cân treo sợi tóc, thành trống, viện binh chưa đến, chạy cũng không kịp. Giai thoại kể rằng, trong cảnh đó, Khổng Minh không hề rối loạn. Ông lên tường thành, áo bào sạch sẽ, đốt hương, ngồi giữa cửa thành mà gảy đàn. Cửa thành mở toang, quân sĩ chỉ vài người quét dọn như thường nhật. Tiếng đàn vang ra, chậm rãi, tĩnh lặng đến mức khiến đại quân Tư Mã Ý chần chừ. Trong lòng hắn nổi nghi. Nếu Khổng Minh thật sự không có quân, sao lại bình thản đến vậy? Sợ đây là phục binh, Tư Mã Ý truyền lệnh rút quân. Không thành kế trở thành một trong những mưu lược kinh điển nhất lịch sử. Dùng tĩnh để thắng động, dùng hư để chế thực. Khổng Minh không cần một mũi tên, một giọt máu, chỉ nhờ sự trầm tĩnh và thấu hiểu tâm lý đối thủ đã xoay cục diện từ tử thành sinh. Chiều sâu của mưu lược này nằm ở chỗ chỉ có người tâm tĩnh như nước, trí sáng như gương, am hiểu tâm lý đối phương mới dám lấy hư làm thật. Nếu tâm còn loạn, tĩnh sẽ lộ sơ hở, tiếng đàn sẽ run. Nếu thế chưa nắm, mưu lược không vững, hư sẽ hóa rỗng, gương mặt sẽ lộ sơ hở. Khổng Minh đã đạt đến cảnh giới vô vi nhi vô bất vi, không hành động ồn ào, nhưng khiến đối thủ tự lui. Bài học hôm nay, khi khủng hoảng ập đến, càng cuống cuồng càng thua. Giữ tâm an tĩnh, quan sát đúng tâm thế đối phương. Nhiều khi chính sự bình thản là đòn mưu mạnh nhất, thắng mà không cần đánh, cảnh giới cao nhất của trí mưu. Mưu lược thứ 8, định Nam Trung dùng đức cảm hóa. Theo sử sách, năm 225, Khổng Minh, Gia Cát Lượng tiến hành chinh Nam, Nam Trung nhằm dẹp các cuộc nổi dậy ở vùng Nam Trung sau khi đã ổn định chính sự Thục Hán dưới thời Lưu Thiện 223 và khôi phục liên minh với Đông Ngô. Ông chọn chiến lược tiên Nam, hậu Bắc để giữ vững hậu phương trước khi phát động các đợt Bắc phạt 227 đến 234. Miền Nam Trung man di nổi loạn, Mạnh Hoạch làm thủ lĩnh, từng nhiều lần tập kích khiến quân Thục tổn thất nặng. Nhưng Khổng Minh không muốn chỉ thắng bằng gươm giáo, vì một miền đất vừa bình định bằng máu sẽ sớm lại nổi loạn. Ông bày mưu bắt sống Mạnh Hoạch, nhưng không giết, cũng không giam lầu. Mỗi lần bắt được, ông giải thích lẽ trời, lẽ người, rồi thả ra. Mạnh Hoạch vốn là người quật cường, thoát thân lần đầu, lập tức phản loạn. Nhưng lần sau bị bắt, lại thấy Khổng Minh không giết, trong lòng vừa phục vừa nghi. Cứ thế đến lần thứ 7, Mạnh Hoạch quỳ lại mà thốt: "Từ nay tôi và cả tộc không còn phản lại Hán Thất nữa." Đây là mưu lược kết hợp giữa trí và đức, giữa uy và nhân, dùng ân để hóa oán, dùng tín để dập loạn. Nếu giết Mạnh Hoạch ngay từ lần đầu, ông chỉ có được chiến thắng bề ngoài, nhưng lòng người miền Nam vẫn là tro tàn trực bùng cháy. Nhờ 7 lần tha, ông thu phục được cả tấm lòng kẻ địch, khiến họ từ đối đầu thành đồng minh. Chiều sâu của mưu này nằm ở chỗ
Khổng Minh dùng cả uy lẫn ân để định Nam Trung, đánh dẹp các thủ lĩnh phản loạn, rồi thi hành chính sách khoan hòa, sắp đặt lại bộ máy an dân, thông vận, khiến khu vực yên ổn và nguồn lực miền Nam trở thành hậu thuẫn cho Thục trong các chiến dịch về sau. Khổng Minh không chỉ muốn thắng trận mà muốn xây dựng một thế cục an định lâu dài. Ông hiểu rằng an dân mới là gốc, giết chóc chỉ gieo thêm oán hận. Cái trí của ông đưa ra kế sách, nhưng cái tâm của ông quyết định cách hành xử. Bài học hôm nay, trong quản trị con người, trong xử lý xung đột, có khi cách giải quyết không phải là trừng phạt ngay, mà là tạo cơ hội để đối phương tự tỉnh, tự chuyển hóa. Khi họ thật sự tâm phục, bạn không chỉ thắng một trận, mà thắng cả lòng người, thắng lâu dài. Sau 8 mưu lược kinh điển, người đời chỉ nhớ Khổng Minh là bậc trí giả vô song. Nhưng điều khiến thiên hạ nể phục không chỉ là trí, mà là cách ông dùng trí. Khổng Minh chưa từng dạy người hại dân để thành công, chưa từng giết kẻ vô tội để đổi lấy thế cờ, chưa từng để mưu kế biến mình thành kẻ máu lạnh. Đêm trước lúc Bắc phạt, ông viết xuất sư biểu, từng chữ dằn nén như tiếng thở dài của một người biết mình có thể không trở về. Nước mắt rơi trên tấm lụa, nhưng câu chữ vẫn sáng như sao. Trung nghĩa trước sau không đổi, dẫu biết thân mình chỉ là đốm đèn trước gió. Cả đời ông cầm quạt không phải để phất cho gió thắng thua, mà để giữ một ngọn lửa trong đêm bão táp, ngọn lửa của nhân nghĩa. Nhờ ngọn lửa ấy mà mưu trí của ông không trở thành độc kế, mà thành minh triết dựng cục vì thiên hạ. Cái khiến hậu thế dưng kính không chỉ là thành công ông mang đến cho Lưu Bị, mà là nhân cách khiến người đời nghìn năm sau vẫn muốn ngồi lại, lặng nghe tiếng quạt xưa phẩy nhẹ, để nhớ rằng chí mưu chân chính là để dựng, không phải để hủy. Từ khói lửa Tam Quốc, ánh nhìn quay về hiện tại, nơi mỗi người chúng ta ai cũng đang có những kinh châu phải giữ, những cơn gió đông phải chờ, những trận thành trống phải giữ tĩnh và những mạnh hoạch phải cảm hóa. Mưu trí của Khổng Minh không nằm lại trong bụi sử. Nó như chiếc quạt lông, qua nghìn năm vẫn còn quạt gió mát cho người đời. Long Trung đối sách dạy ta, trước khi bước vào cuộc lớn, phải nhìn thấy cục diện trong đầu. Người hiện đại nếu không có kế hoạch dài hơi thì hôm nay thắng nhỏ, mai lại thua to. Hãy vẽ cho mình một long trung đối sách, sự nghiệp sẽ có đường đi, không lạc giữa biến động. Tam Cố Thảo Lư nhắc ta, không phải ai cũng xứng để ta dốc lòng. Chọn đúng người đồng hành, đúng môi trường, còn quan trọng hơn chọn con đường nhanh nhất. Liên Ngô Kháng Tảo cho thấy, khi yếu, đừng chỉ cố chống một mình. Biết tìm sự giao thoa lợi ích, biết biến đối thủ của đối thủ thành bạn. Đó là cách nhỏ thắng lớn. Mượn gió đông là bài học về thời điểm. Đôi khi điều tốt nhất không phải là làm ngay, mà là chờ cho gió thuận rồi mới ra tay. Một quyết định đúng lúc có giá trị bằng 100 lần nỗ lực sai thời. Hỏa Thiêu Liên Hoàn Thuyền nhắc rằng, nơi đối thủ tưởng là an toàn lại thường là chỗ yếu nhất. Đừng sợ họ mạnh, hãy quan sát chỗ họ buộc phải ràng buộc, vì chính đó là điểm xoay cục. Thất Tinh đang dạy ta sự kiên trì. Đường dài cần người đi bền, không phải người chạy nhanh. Nếu thấy thất bại, đừng tưởng là dấu chấm hết, đó chỉ là bậc thang. Không thành kế là đỉnh cao. Khi nguy biến đến, hãy giữ tâm an. Nhiều cuộc khủng hoảng không cần đánh trả, chỉ cần sự bình tĩnh để đối phương tự rút. Và định Nam Trung dùng đức cảm hóa chỉ ra, thắng lớn nhất không phải thắng trận, mà thắng được lòng người. Khi kẻ từng là đối thủ tự nguyện đứng cùng bạn, đó là chiến thắng bền nhất. Với Khổng Minh, mưu trí chân chính không phải để hạ người khác, mà để tạo ra một thế cục tốt hơn cho tất cả. Khổng Minh không chỉ để lại những trận chiến, mà để lại một tấm gương, dùng trí để giữ nhân, dùng mưu để an thiên hạ. Ngày nay, ta cũng có thể cầm một chiếc quạt của riêng mình, quạt cho lửa trí tuệ sáng hơn, quạt cho lòng nhân ấm hơn, quạt cho con đường của ta thổi sạch bụi mù của nóng giận và hận thù. Một đời Khổng Minh chỉ một cây quạt lông mà xoay vần cả thiên hạ. Ông không để lại vàng bạc, chỉ để lại những thế cục đã được dựng, những nguyên tắc bất biến để người đời soi vào. Ông dùng trí mà không mất nhân,
dùng mưu mà không làm đục dòng nghĩa. Hơn 1000 năm trôi qua, tên Gia Cát Lượng vẫn sáng như đuốc giữa đêm, nhắc chúng ta rằng mưu trí chân chính là để dựng, không phải để hủy, là để mở đường, không phải bít lối, là để thiên hạ an chứ không chỉ một nhà Vinh. Hãy tự hỏi mình, trong 8 mưu lược ấy, mưu nào khiến bạn lặng đi lâu nhất? Mưu nào bạn ước có thể vận dụng ngay trong đời sống hôm nay? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng ngẫm đến cùng học lại cách xoay vần cuộc đời mà vẫn giữ được một mảnh nhân nghĩa trong tim. Nếu bạn thấy video này đáng để suy ngẫm, hãy chia sẻ cho bạn bè, để trí tuệ 1000 năm không chỉ ở trong sách mà tiếp tục soi đường cho người đang lạc bước. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.